Cuối năm 1075, một chiến dịch lớn, táo bạo của người Đại Việt làm chấn động các nước xung quanh. Lần đầu tiên và là lần duy nhất cho đến nay, người Đại Việt dám đánh mạnh, đánh sâu vào đất thiên tử của người Trung Quốc đến vậy. Một cuộc tiến công chớp nhoáng, thế trận vũ bão, tác chiến tài tình, động cơ chính đáng và thành quả lớn lao. Đó là những từ để mô tả về chiến dịch quyết đoán này của danh tướng Lý Thường Kiệt. Những thành trì nhà Tống dần thất thủ, nào Khâm Châu, Liêm Châu, rồi Ung Châu, như mũi khoan trọng vào gốc rễ phòng thủ của Đại Triều phương Bắc. Chiến dịch đó là một nước cờ định đoạt thế cục, mở ra cơ hội cho tiếng nước sông Như Nguyệt có thể ngân lên như chuông vang, khẳng định chủ quyền phân định Sơn Hà. Chiến công oanh liệt ấy cũng khắc ghi dấu ấn rực rỡ đại tài của Thái úy Lý Thường Kiệt. Việt Sử kể lại xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với video mới Lý Thường Kiệt đánh sang Trung Hoa. Chương 1. Chân trời trước bão. Năm 1009, Lý Công Uẩn lập ra nhà Lý, gọi là Lý Thái Tổ. Năm 1010, Lý Công Uẩn rời đô từ Hoa Lư về thành Đại La và đổi tên từ Đại La thành Thăng Long. Để củng cố khu vực biên giới phía Bắc, nhà Lý dùng chính sách gả công chúa cho các thủ lĩnh dân tộc ít người, chủ yếu là người dân tộc Tày ở miền núi, để xây dựng và gắn chặt mối quan hệ với họ. Trải qua 4 triều vua, Lý Thái Tổ, Lý Thái Tông, Lý Thánh Tông và Lý Nhân Tông, nước Đại Việt phát triển ổn định và vững mạnh. Ở phương Bắc, nhà Tống từ khi thành lập năm 960 đã phải khắc phục những hậu quả do thời kỳ chia cắt ngũ đại thập quốc để lại. Ngoài việc đánh dẹp các nước cát cứ, nhà Tống phải đối phó với nước Liêu lớn mạnh ở phương Bắc. Liêu là quốc gia của người Khiết Đan, được vua nhà Hậu Tấn cắt cho 16 châu Yên Vân ở phía Bắc từ năm 936. Sau đó, lãnh thổ của Liêu được bành trướng nhiều về phía Trung Quốc và thường nhân đó can thiệp vào Trung Nguyên. Đến thời Tống Thái Tông, dù dẹp hết các nước trong thập quốc, nhưng nguy cơ uy hiếp từ phía nhà Liêu vẫn luôn tiềm ẩn với nhà Tống. Sang thời Tống Nhân Tông, nhà Tống lại bị thêm sự uy hiếp của nước Tây Hạ, của người Đảng Hạng, phía Tây Bắc mới nổi. Nhà Tống phải cống nộp nhiều của cải và bị mất nhiều phần lãnh thổ cho Liêu và Tây Hạ. Trong nước, triều Tống bị rối loạn bởi những cải cách của Vương An Thạch. Chủ trương tiến đánh các nước phía Nam Trung Quốc để giải tỏa các căng thẳng trở thành một chiến lược của nhà Tống. Từ thời Lý Thái Tông, nhà Lý đã nhân cuộc đánh phá biên giới nhà Tống của thủ lĩnh người Tày là Nùng Trí Cao mà bành trướng ngầm lãnh thổ của mình bằng cách xúi người dân tộc Tày ở biên giới, lấn đất và sinh sự trong một thời gian khá dài. Chi Châu Tiêu Chú ở Ung Châu đã có lần dâng sớ về triều Tống xin đánh Đại Việt, kẻo sau có đại họa. Nhưng không thành, mà Tiêu Chú còn bị bãi chức. Khi Vương An Thạch lên cầm quyền chính triều Tống, Tiêu Chú được phục chức vì ông là người am hiểu mọi vấn đề Đại Việt, đang nằm trong kế hoạch mở rộng xuống phương Nam của Vương An Thạch. Đánh Đại Việt không chỉ để khuếch trương về phương Nam mà còn lấy khí thế để mở rộng cương vực cho Trung Nguyên về phương Bắc trước Liêu và Tây Hạ. Năm 1060, quan Lạng Châu Mục là Thân Thiệu Thái đem binh vào huyện Nhử Ngao ở châu Tây Bình thuộc địa giới nhà Tống để bắt người bỏ trốn. Ông Thái bắt sống được toàn bộ nhóm ấy, nhưng có lẫn cả Dương Lữ Tải là một viên quan nhà Tống và nhiều trâu ngựa. Nhà Tống sai quan lại bộ Thị Lang là Dư Tĩnh đến Ung Châu thảo luận về việc ấy. Vua Lý Thánh Tông lại sai Bùi Gia Hựu tới Ung Châu bàn nghỉ. Dư Tĩnh đem nhiều của đút lót cho Bùi Gia Hựu và gửi thư cho Hựu mang về, xin vua Lý trả lại Dương Lữ Tải nhưng không được. Vua Tống rất tức giận nhưng phải kìm nén, giữ tình hòa hảo với nhà Lý và vẫn âm thầm chờ đợi dịp thuận tiện để xâm lăng Đại Việt mà từ lâu nhà Tống coi như kẻ thù trong suốt 10 năm. Tiêu Chú sau khi được phục chức liền tới Quế Châu giao dịch với các tù trưởng từ đạo Đạc Ma đến châu Điền Đống. Chính lúc này, triều Lý đã đánh thắng Chiêm Thành, thu phục thêm được 3 châu của người Chiêm, dân sinh quốc kế rất thịnh đạt. Từ năm 1070, thừa tướng Vương An Thạch chú ý đến phương Nam và muốn lập công ở ngoài biên, nên tấu lên vua Tống rằng:
Giao Chỉ vừa đánh Chiêm Thành bị thất bại, quân không còn nổi 1 vạn, có thể lấy quân Ung Châu sang chiếm Giao Chỉ. Vua Tống hỏi ý Tiêu Chú, nhưng Tiêu Chú không tán thành cuộc Nam Chinh. Trái lại, binh bộ thị lang Thẩm Khởi lại rất đồng tình đánh Đại Việt. Vua Tống liền phái Thẩm Khởi thay Tiêu Chú làm Quảng Tây Kinh Lược Sứ. Năm 1073 lo việc xuất quân. Việc thứ nhất của Thẩm Khởi là đặt các doanh trại, sửa đường tiếp tế. Việc thứ hai là phủ dụ 52 động thuộc Ung Châu, xung công các thuyền chở muối để tập thủy chiến. Sợ Đại Việt biết, ông cấm hẳn mọi việc buôn bán, giao dịch giữa các biên dân Việt Tống. Các tù trưởng nằm trong kế hoạch phủ dụ của Thẩm Khởi là Lưu Kỳ ở Quảng Nguyên, Nùng Thiện Mỹ ở Bắc Cạn, Giáp Thất Khê hưởng ứng. Theo Nguyễn Văn Tố, họ Thẩm chứa chấp Nùng Thiện Mỹ và việc này đã đến tai người Việt. Công việc đang tiến triển thì tháng 3 năm 1074, Chuyển vận sứ Quảng Tây tỏ ý phản đối Thẩm Khởi về các hoạt động kể trên. Thêm nữa, Thẩm Khởi đã sai lầm trong nhiều việc nên bị đổi đi Đàm Châu, và chính Vương An Thạch cũng không tin rằng Thẩm Khởi giải quyết nổi vấn đề Đại Việt. Bấy giờ vua Tống trách Thẩm Khởi vì tội tự tiện nhận bọn Nùng Thiện Mỹ mà không hỏi, cũng không đồng ý cho Lưu Kỳ nhập Tống vì sợ nhà Lý giành lại. Lưu Di thay Thẩm Khởi được lệnh tăng cường binh lực, tiếp tục điểm dân, tích lương, đóng chiến thuyền, luyện tập thủy binh. Cũng như Thẩm Khởi, Lưu Di còn cấm người Đại Việt sang đất Tống buôn bán vì sợ bị do thám. Đặc biệt, nhà Tống đã biến Ung Châu thành một căn cứ xuất phát để đánh Đại Việt. Nhà Tống còn giao cho Tô Giám, một viên tướng dày dặn kinh nghiệm trong cuộc chiến chống Nùng Chí Cao trước đây, chỉ huy căn cứ Ung Châu này. Mọi sự chuẩn bị để chinh phạt của nhà Tống đều được cố gắng giữ bí mật. Hoàng đế Tống nhắc nhở, nghe Giao Chỉ sai nhiều kẻ gian tới thám Lưỡng Quảng. Vậy các chỉ huy, các tướng phải coi chừng, đừng để nó dò được phép công, thủ, tiến thoái của ta. Chương 2. Quân tình cơ mật. Vào năm 1072, vua Lý Thánh Tông qua đời, Thái tử Càn Đức mới 7 tuổi lên thay, tức là vua Lý Nhân Tông. Thăng Long đón một vị hoàng đế còn non tuổi, nhưng nền nếp triều Lý chẳng vì thế mà trao đảo. Thái phi Ê Lan làm nhiếp chính, được sự phò tá của các đại thần Lý Thường Kiệt, Lý Đạo Thành, nên tình hình quốc gia vẫn khá ổn định. Nhà Lý vẫn nắm vững nhịp triều vụ, xếp lại các kho lương, đồn trạm, trạm dịch dọc trục sông ngòi. Ngoài biên, những con đường qua khe suối vẫn đưa muối gạo tới các châu lộ, giữ mạch sống hậu phương. Lý Đạo Thành sinh năm 1053 trong một gia đình quý tộc ở Thái Cực, Thọ Xương. Tương truyền, Lý Đạo Thành là một thành viên của hoàng tộc nhà Lý và đã giữ chức trưởng cơ, tức Thái Sư, khi hoàng đế Lý Thánh Tông băng hà. Ông cùng với Thái hậu Thượng Dương được vua Lý Thánh Tông bổ nhiệm làm nhiếp chính cho người kế vị Lý Nhân Tông. Theo sử gia Ngô Sĩ Liên, trong cuộc thanh trừng Thái hậu Thượng Dương của Lý Nhân Tông và Hoàng Thái phi Ân Lan, vào năm 1073, Lý Đạo Thành đã khuyên can chống lại hành động này của vua. Vì vậy, ông bị chuyển làm thống đốc Nam tỉnh Nghệ An. Nhưng chỉ một năm sau, vua Lý Nhân Tông quyết định phục hồi chức vụ cũ cho Lý Đạo Thành. Còn Lý Thường Kiệt sinh năm 1019, giá thế nhà của ông nối đời làm quan theo thức thế tập, tức là truyền chức này vĩnh viễn qua các đời. Do đó, có thể thấy gia đình của ông là một nhà quan lại có gốc gác bền vững. Từ nhỏ, Lý Thường Kiệt đã tỏ ra là người có chí hướng và nghị lực, chăm học tập, rèn luyện cả văn lẫn võ, từng nghiên cứu về binh pháp. Lúc Thường Kiệt khoảng 12 tuổi, vì vẻ mặt tươi đẹp nên được sung làm Hoàng môn tri hậu, một chức hoạn quan theo hầu Lý Thái Tông. Sau nhiều năm công hiến giúp vua, ông được thăng hàm kiểm hiệu Thái Bảo thời vua Lý Thánh Tông. Đến thời vua Lý Nhân Tông thì ông được giữ vai trò phụ chính trong triều Đại Việt. Tuy triều Tống cố gắng giữ bí mật, nhưng Đại Việt đã bắt bài được ý đồ của nhà Tống. Đặc biệt, năm 1073, một biến cố đã diễn ra. Một tiến sĩ người nước Tống là Từ Bá Tường. Ông này tuy học giỏi, thi cử đỗ đạt, nhưng do không có tiền đút lót nên không được trọng dụng, đã nảy sinh tâm lý bất mãn, nên đã thông báo với nhà Lý.
Hiện nay Thiên Triều muốn cử binh diệt Giao Chỉ. Theo binh pháp dạy, trước khi người có bụng cướp mình thì chi bằng mình đánh trước. Lúc nào quân đại vương vào đánh, Bá Tường xin làm nội ứng. Thái úy Lý Thường Kiệt chủ trương thực hiện một chiến lược đánh đòn phủ đầu nên quyết định tập trung quân Bắc tiến. Thời nhà Lý, giúp vua trị nước là hai ban, ban văn và ban võ. Ban văn phụ trách các mảng giáo dục, thi cử, văn hóa, kinh tế, chính trị. Còn ban võ thì chịu trách nhiệm về mảng quốc phòng và an ninh. Người đứng đầu ban võ là Thái úy, tương đương với chức Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và Bộ trưởng Bộ Công an ngày nay. Năm 1073, Lý Thường Kiệt đã tập trung nhiều quân lính và vũ khí, lương thực, xe, ngựa, thuyền ở biên giới. Năm 1074, vua Tống được tin nhà Lý tụ binh, báo gấp cho Tô Giám, dặn rằng nếu Đại Việt tấn công Ung Châu thì phải kiểm quân cố thủ, không được khinh địch. Triều đình Đại Việt tính rằng quân Tống muốn vào nước ta tất phải qua Ung Châu theo đường bộ và qua các cửa biển Khâm Châu và Liêm Châu theo đường thủy, nên cả triều đình quyết tâm phá trước các cứ điểm này của người Tống. Chương 3. Tiên phát chế nhân. Lệnh động viên qua các đạo được chuyển đi như chim truyền cành, không tiếng ồn nhưng để lại dấu chân. Tre được chặt thành chông, cọc, dây mây bện thành thừng, thuyền nhẹ vá lại từng mảnh, nỏ lớn thử sức trên bờ bãi. Ở miền rừng, Nùng Tôn Đản tập hợp thổ đinh, mở những lối mòn mới, giấu kho lương dưới táng lá dày. Ở Duyên Hải, các đội thủy binh học gió biển, do thủy triều, định bến đổ quân. Hình hài một cuộc tấn công phủ đầu dần hiện rõ, như khối tượng bước ra khỏi đất sét. Đại Việt đã huy động hơn 10 vạn quân sang đánh phá căn cứ Ung Châu của Tống, bao gồm cả lực lượng chính quy của triều đình lẫn dân quân địa phương của các thủ lĩnh dân tộc thiểu số miền núi phía Bắc. Đạo quân của triều đình ở phía Đông do đích thân Thái úy Lý Thường Kiệt chỉ huy, gồm cả thủy quân xuất phát từ Móng Cái bằng thuyền độc mộc tiến vào đất Tống trong đêm tối nhằm tới Châu Khâm. Còn đạo quân của các thủ lĩnh dân tộc thiểu số ở phía Tơ đặt dưới sự chỉ huy của Tôn Đản, chia làm 4 mũi, tiến vào đất Tống. Lưu Kỳ từ Quảng Nguyên, Cao Bằng, Hoàng Kim Mãn từ Môn Châu, Đông Khê, Cao Bằng, Thân Cảnh Phúc từ Quang Lang, Lạng Sơn, Vi Thủ An từ Tô Mậu, Quảng Ninh nhắm tới Châu Ung. Đạo quân phía Tây sẽ dương Tây để đạo quân phía Đông bất ngờ kích Đông. Trước ngày khởi binh, Lý Thường Kiệt đi dọc dải ven sông như người thợ đo mực nước. Ông hỏi về độ sâu, cường độ gió, thời gian thủy triều chuyển và cả tiếng chim đêm báo sương. Ông không thích những khẩu hiệu chói tai, chỉ tin vào sổ gạo và số mái chèo. Khi mọi chi tiết đã vào sổ, ông viết vài hàng ngắn gọn: đi như nước, đánh như dao, rút như bóng. Tinh thần là vậy: nước không vướng, dao không cùn, bóng không để ai nắm. Trong doanh, tướng Hoàng Trân, Chiêu Văn, Lý Kế Nguyên chia người theo mũi. Đội khiên dài tập bài che đầu, che hông, tiến theo nhịp trống. Đội nỏ học cách đổi góc theo gió bắc. Đội hỏa tiễn thô sơ luyện tay với dầu mỡ chống ẩm. Thủy binh thì học bơi im tiếng, buộc vải ở treo để sóng không vỗ kêu. Mỗi người thuộc một việc nhưng ai cũng thuộc câu cốt lõi, không ham lâu. Chiến thuật là sợi dây, kéo vừa đủ căng thì đàn vàng. Hậu phương cũng vào nhịp chiến. Âu Lan gửi chiếu an dân, miễn sưu vùng cần thiết, trữ thêm muối để giữ sức lính, dọn trạm dịch để thư từ đi đêm. Dân phu được tổ chức theo làng xóm, mỗi nhóm có người thạo sông, người thạo đường, người thạo bếp. Những chiếc thuyền nan không còn là vật riêng của trải lưới mà là xương sườn của một cỗ máy di động. Khi quân rời bến, tiếng chèo không đánh thức đồng bằng. Sự im lặng là tấm áo giáp đầu tiên. Chương 4. Đào sáng Khâm Liêm. Hệ thống phòng ngự bao bọc Châu Ung gồm 2 phần, tổng số có 5.000 quân. Một phần giữ vùng biên thủy tiếp giáp Đại Việt và phần còn lại đóng quân trong thành. Có khoảng 2.000 quân đóng ở thành Ung Châu, còn lại 3.000 chia đóng ở 5 trại tiếp giáp biên giới: Hoành Sơn, Thái Bình, Vĩnh Bình, Cổ Vạn, Thiên Long. Khâm Châu và Liêm Châu sát biển tiếp giáp Quảng Ninh và Lạng Sơn ngày nay đặt viên phòng biên tuần sứ Hê Nà cai quản đoàn quân Hải.
để hợp với quân của hai viên tuần kiểm, không quá 500 người, đóng ở hai trại là Như Tích giáp biên Thủy Châu Vĩnh Anh và Đề Trảo ở cửa sông Khâm Châu. Ngày 27 tháng 10 năm 1075, Vi Thủ An dẫn 700 quân từ Tô Mậu vào đánh Cổ Vạn, chiếm được trại Cổ Vạn. Tin tức này đến tận ngày 21 tháng 12 mới đến được triều đình nhà Tống. Tiếp theo, các mũi quân phía Tây lần lượt đánh chiếm trại Vĩnh Bình, Thái Bình, các châu Tây Bình, Châu Lộc, trại Hoành Sơn. Diễn biến này khiến cho quân bị thu hút vào phía Tây, nên lơ là phòng thủ ở phía Đông. Rạng sáng một ngày cuối năm 1075, Khâm Châu bị đánh thức bởi tiếng chân không nhìn thấy. Cũng đã có người Khâm Châu phát hiện quân tình và báo cho tướng giữ thành là Trần Vĩnh Thái, nhưng Thái không tin. Khi có tin đạo quân phía đông của Đại Việt đến tập kích, Thái vẫn thản nhiên bày tiệc uống rượu. Cửa thành ngoài Dung, đồn lẻ bị triệt nhanh, đường ven biển mở toang như tấm lá chắn vỡ. Quân Đại Việt do Lý Thường Kiệt chỉ huy, không sa đà, không đốt phá bừa bãi, tập trung gom lương thảo, khí giới, bắt mối với bến sông để truyền tải. Gió biển thổi, thuyền nhẹ quần thảo với những bến phụ mà địch chưa kịp gia cố. Thành vỡ chỉ là đầu mối, mục tiêu là làm trống rỗng cả một dải hậu cứ. Liêm Châu không kịp trở mình ngay trong đầu năm mới. Bài cũ được đánh bằng nhịp khác. Nghi binh bên sông, mũi chủ lực ập làm đôi, đánh ngắn, rút ngắn, rồi lại đánh. Những kho muối, kho thóc, kho đạn là đốm lửa Lý Thường Kiệt muốn thổi tắt bằng gió ngược. Thủy quân phủ mạng lưới kiểm soát mặt nước, đẩy những thuyền lương không người hộ tống ra khỏi quỹ đạo. Trên bờ, bộ binh đặt rào, đào hố, dựng cọc để cắt đường phản kích. Liêm Châu thất thủ ngay sau Khâm Châu, con đường đến Ung Châu hiện rõ như xương sống lồ lộ sau lớp da. Những ngày tiến sâu, Lý Thường Kiệt vừa là tướng, vừa là người thợ săn kiên nhẫn. Ông không đuổi theo danh tiếng cờ quạt mà săn mùi lương thực, mùi muối, mùi gỗ. Các đội quân địa phương được giữ chặt kỷ luật, không vơ vét, không chia phần trước để còn chân đứng mà rút an toàn. Ở lưng núi, tiếng tù và của nùng tôn đản vang lên báo dấu hiệu vận động của quân cứu viện. Ở ven sông, những chòi quan sát thấp như mắt cá thấy được chuyển động thuyền địch. Mạng lưới căng, con mồi là thế trận bị xé. Cư dân ven biển kể rằng, trong đêm tối, thuyền Việt đi như bóng cá. Họ dập chèo cùng nhịp sóng, tránh mọi tiếng gỗ kêu, giấu lửa trong chum sành để không bị gió thốc. Khi cần, một chiếc thuyền bỏ mồi nhử là thùng gạo nhỏ thả trôi, khiến người đuổi mãi với bóng no. Còn thuyền chính lách qua kênh phủ. Đánh trận không chỉ bằng đao, mà còn bằng chiếc đầu luôn nghĩ cho đối phương một lý do sai lầm. Cái bẫy tốt nhất là bẫy khiến kẻ khác tin mình thấy đúng. Tàn quân ở vài đồn lẻ của địch cố bám, nhưng lộ trình đã đứt. Những đội tuần tiễu của Việt không tìm người, họ tìm dấu. Vết bùn trên bậc gỗ, tro ẩm trong bếp, mùi khói mới trên xào phơi cá. Mỗi dấu cho biết một khoảng cách và một hướng đi. Khi địch hiện ra sau lùm cây, đã muộn để quay đầu. Lý Thường Kiệt cho rằng đánh hay nhất là đánh vào lịch của đối phương, khiến giờ của họ lệch khỏi mặt trời. Khâm, Liêm đều đã vào tay, những hàng chữ về đã lấy không làm ông say. Trước mặt là Ung Châu, nơi chữ Ung như cái bụng chứa lương của cả một dải đất. Ông cho quân dựng trại vòng cung, đào hào, đặt máy bắn đá thô sơ và thắt chặt những ngả đèo bằng thổ đinh của nùng tôn đản. Vây không phải để khoe vòng dây, mà để làm đối phương thở hổn hển từng hơi. Càng thở càng mất nước, càng cố sốc càng kiệt sức. Vòng vây là cuộc đua bền. Chương 5. Biệt vây Ung Châu. Phải kể thêm rằng, trên đường hành quân thần tốc đến Ung Châu, Lý Thường Kiệt đã bố cáo với dân Tống bài phạt Tống lộ bố văn để an lòng dân, thuận đường tiến quân. Trong đó, ông đã kể tội các quan nhà Tống âm mưu xâm chiếm Giao Chỉ, nên nhà Lý phải mang quân đánh trước rồi rút. Mặt khác, ông cũng lợi dụng mâu thuẫn giữa hai phe trong triều Tống là cánh bảo thủ do Tư Mã Quang đứng đầu và cánh cách tân do Vương An Thạch đứng đầu. Ông bài xích những chính sách thanh miêu, trợ dịch của nhà Tống để kích động sự oán hận của người dân với triều đình Tống. Dân Tống thấy lời tuyên cáo đều vui mừng đồng tình, mang rượu thịt ra khao quân Lý.
Từ đó, mỗi khi dân Tống thấy cờ hiệu Lý Thường Kiệt từ xa đều nói đó là quân của cha họ Lý người nước Nam và cùng nhau bày án bái phục trên đường. Do đó, uy danh quân Lý lan rất xa. Vòng vây Ung Châu khép dần lại như một chữ khẩu viết bằng đất, nước, tre. Bên ngoài quân Việt giữ nhịp trống đều, bên trong quân Tống đốt sạch kho lương ngoài lũy, khóa chặt cổng trọng yếu. Những đêm đầu, họ mở cổng quấy phá, nã tên như mưa ngược, nhưng nhịp vòng vây không vỡ. Tin về Biện Kinh đang gom quân cứu viện lọt qua chốt kiểm, song các ngả đèo đã có thổ đinh chặn đường. Ung Châu chậm rãi thở, mỗi hơi thở là một ngày mất máu. Một lực lượng cứu viện của nhà Tống do Trương Thủ Tiết chỉ huy đã đi vòng theo đường Quý Châu tới Tân Châu, rồi đến giữ ải Côn Lôn giữa Châu Tân và Châu Ung. Ngày 4 tháng Giêng, khi viên binh đến cách Ung Châu 40 cây số thì lực lượng này bị Lý Thường Kiệt cho quân đón đánh. Các tướng chỉ huy của lực lượng viện binh nhà Tống như Trương Thủ Tiết, Nguyên Dụ, Trương Biện, Hứa Dự, Vương Trấn đều bị tử trận. Thành Ung Châu kiên cố, lại có Tô Giám là tướng giỏi, nên quân Đại Việt đánh phá hơn 40 ngày, vẫn không hạ được. Về sau, quân ta bắt dân Tống, sai lấy túi đất đắp vào chân thành để leo lên đánh. Đến ngày 1 tháng 3 năm 1076, sau 42 ngày tấn công quyết liệt, quân ta cũng đã hạ được thành Ung Châu. Tô Giám cùng cả nhà tự sát. Lý Thường Kiệt ra lệnh tiêu hủy thành lũy, phá kho tàng dự trữ trong vùng Tả Giang và lấy đá lấp sông chặn đường cứu viện của quân Tống. Sau khi hoàn thành được mục tiêu, phá hủy toàn bộ các căn cứ hậu cần của đối phương, quan quân nhà Lý rút về nước. Rút không phải thua, rút là giữ nhịp. Lệnh lui quân được truyền bằng tiếng kèn, bằng vệt khói, bằng màu gỗ khắc dấu, tất cả ẩn dưới vỏ đêm. Hậu đội đánh giả làm tiền đội, đổi cờ, đổi trống để quân Tống vốn nóng ruột lại càng ngại đuổi. Những xưởng nhỏ, đồn trại ven biên bị phá hủy có chủ đích, để khi đối phương phản ứng chỉ còn đụ tro. Khâm, Liêm, Úng đã làm xong phần của chúng, xé nhịp chiến lược, bẻ lưng hậu cần, ném một cục đá lớn vào mặt hồ phương Bắc. Trên đường về, ông đã nghĩ tới phòng tuyến sông Cầu. Ông nhớ bờ Nam cao, bờ Bắc thấp và những mảng đất có thể giấu cọc dưới bùn. Ông bảo các đội công binh chuẩn bị cọc tre, dây mây, hố trông và cả những đập nhỏ điều tiết mực nước. Ông không chỉ nhìn sông, ông nghe sông, vì một dòng nước có tiếng nói riêng của nó, nơi nào bịt miệng, nơi nào nói khào khào, nơi nào rì rầm. Nắm được ngôn ngữ ấy, nghĩa là dựng được thành bằng nước. Chương 6, đoạn đầu quyết chiến. Về đến Châu Thổ, Lý Thường Kiệt tháo bỏ mũi nhọn, dựng lên tấm khiên. Ông chọn sông Như Nguyệt làm lũy, bờ Nam cao, bờ Bắc thấp, dòng nước thay dao mổ rạch giữa hai trận địa. Lũy đất đắp nối dài, tre nhọn cắm ken dày, hầm trông nấp dưới cỏ, cọc giấu trong bãi bùn. Thủy quân chặn cửa Bạch Đằng, dựng chòi tín hiệu liên hoàn, kho gạo, kho muối rải ven sông, không gom vào một chỗ để mũi dùi nào cũng gặp rơm ướt. Bờ Nam im, nhưng im của người đã dựng hết bức bình phong kiên cố. Tin Tống phản công đến như mưa sầm mặt sông. Đầu năm 1077, Quách Quỳ được cử làm chủ soái, chức là An Nam đạo Chiêu Thảo sứ, còn Triệu Tiết làm phó, kéo theo kỵ, bộ, nỏ thủ khoảng 10 vạn quân và một biển dân phu. Quân Tống gồm hai thành phần, có khoảng 4 đến 5 vạn quân, là binh sĩ có kinh nghiệm chiến đấu, từng đánh nhau với quân Liêu, Hạ. Còn lại hơn 5 vạn quân là lính mới tuyển mộ ở các lộ Hà Bắc, Kinh Đông và quân mộ thêm trên đường hành binh từ Kinh Đô tới Ung Châu. Một đạo quân thủy do Dương Tùng Tiên chỉ huy, xuất phát từ Châu Lôi, đi men bờ biển và tiến vào cửa sông Bạch Đằng. Ngày 8 tháng 1 năm 1077, Quách Quỳ và Triệu Tiết dẫn quân vượt qua ải Nam Quan, tiến vào vùng Lạng Sơn ngày nay và đánh xuống phía kinh đô Thăng Long. Ngay từ đầu, quân Tống đã gặp phải sự chống cự hết sức mạnh mẽ của thổ binh do Thân Cảnh Phúc chỉ huy. Tiến công được vài chục dặm, quân Tống buộc phải tổ chức đột phá ải Quyết Lý. Tại đây, Thân Cảnh Phúc đã bố trí mấy ngàn quân, có cả voi chiến, để cố thủ cửa ải. Tư Kỳ chỉ huy đội tiền quân nhà Tống cố sức công kích nhưng đều bị đẩy lùi. Quân Đại Việt dựa vào thế đất hiểm, có tổ chức phòng ngự vững chắc, đánh trả hết sức quyết liệt.
Quách Quỳ buộc phải cử tướng Thế Cư chỉ huy một đạo tinh binh lên ứng chiến. Thấy cầm cự lâu không có lợi, Thân Cảnh Phúc đã chủ động lui quân về tuyến sau cố thủ cửa Ải Chi Lăng. Biết Ải Chi Lăng không những là đất hiểm mà còn được xây đắp kiên cố, quân Tống cho một đội tiền quân tiến công vào chính diện, còn hai đạo quân mạnh do Yên Đạt và Thế Cự chỉ huy đi vòng qua phía tây núi Cai Kinh theo đường đất đánh bọc vào sau Chi Lăng, tạo nên thế hai mặt trước sau cùng đánh. Từ trên thành lũy và trên sườn núi cao, quân Đại Việt dùng nỏ và máy bắn đá bắn dữ dội vào đội hình xung phong của quân Tống, đồng thời tượng binh xông ra phản kích. Quân Tống bị thương vong rất nhiều, nhưng do lực lượng quân ta chênh lệch rất lớn, lợi dụng đêm tối, Thân Cảnh Phúc đã chỉ huy quân rút theo đường tắt, lui về phòng giữ căn cứ Động Giáp, chuyển sang đánh du kích phía sau lưng quân Tống. Trong lúc đại quân của Quách Quỳ đang tiến công sang, thì đạo quân do Nhâm Khởi chỉ huy từ Vĩnh An đánh ngược lên Tô Mậu. Vị thủ lĩnh trấn giữ tại đây chống cự không nổi, đầu hàng quân Tống. Nhâm Khởi cho quân theo hữu ngạn sông Lục Nam đánh xuống núi Nham Biển để trực tiếp bảo vệ sườn cánh trái của đạo quân Quách Quỳ. Đạo hữu quân do Khúc Trân chỉ huy từ Quảng Nguyên đánh xuống Môn Châu. Hoàng Kim Mãn trấn giữ châu này đầu hàng quân Tống, thành Môn Châu nhanh chóng bị mất. Đạo quân của Phó tướng Triệu Tiết là một lực lượng đột kích chiến lược. Trên hướng thứ yếu có sự yểm trợ trực tiếp của hữu quân Khúc Trân phía sườn phải, nhanh chóng vượt biên giới xuống Bình Gia, Vạn Nhai. Tại những nơi này, quân Đại Việt chỉ có những lực lượng nhỏ Án Ngữ. Bởi thế, Triệu Tiết nhanh chóng vượt qua, tiến thẳng xuống Nhã Nam và bến Như Nguyệt. Trong khi đó, đạo thủy quân của Tống do Dương Tùng Tiên chỉ huy khoảng hơn 5 vạn quân cùng vài trăm chiến thuyền loại lớn tiến vào hải phận Đại Việt để phối hợp với đạo quân của Quách Quỳ theo kế hoạch đã định trước. Đạo quân này tiến theo đội hình hàng dọc, đi đầu là đội quân với nhiệm vụ trinh sát, sau đó đến trung quân, hậu quân là đoàn thuyền lương. Quân của Dương Tùng Tiên không phát hiện được quân Đại Việt mai phục ở sông Đông Kênh, nên đã lệnh cho toàn quân tiến gấp vào sông Bạch Đằng. Khi hạm đội Tống đã lọt vào trận địa mai phục, Lý Kế Nguyên phát lệnh tiến công. Bị đánh bất ngờ, quân Tống thua to, dù hạm đội của họ tuy lớn, có nhiều thuyền chiến, nhưng chỉ là loại thương thuyền nặng nề, cơ động chậm, thủy binh là quân ô hợp. Thủy binh của Đại Việt là những chiến binh thiện chiến, dùng thuyền nhỏ nhẹ, cơ động, lại dựa vào thế hiểm để lập thành thế trận mai phục dài tới vài chục dặm. Các thủy đội của họ đều dựa vào hải đảo hoặc cửa sông để triển khai lực lượng. Trong các trận giao chiến với Đại Việt, quân Tống đều thua lớn. Hơn trăm chiến thuyền bị đánh chìm, hàng vạn quân bị giết và bị bắt. Dương Tùng Tiên phải ra lệnh cho các chiến thuyền còn lại chạy về phía đông để tránh bị tiêu diệt hoàn toàn. Phải mấy ngày sau, họ mới tập hợp được số chiến thuyền còn lại về vùng biển Liêm Châu, lập thủy trại cố thủ. Thắng lợi của trận thủy chiến Đông Kênh đã làm thất bại hoàn toàn kế hợp vòng chiến lược của Quách Quỳ và đẩy Quách Quỳ, Triệu Tiết vào hoàn cảnh không có phương tiện cho đại quân vượt sông. Chương 7. Nam Quốc Sơn Hà. Ngày 18 tháng 1, quân Tống tiến tới bờ bắc sông Như Nguyệt, đối diện với tuyến phòng thủ chủ lực của quân Đại Việt. Quân Tống không đánh ngay mà đợi đạo thủy quân tới để hợp đồng tác chiến vượt sông. Trong khi chờ, đại quân Tống chia làm hai cánh. Cánh phía Tây do Triệu Tiết chỉ huy đóng tập trung ở vùng này là Hiệp Hòa. Cánh phía Đông do Quách Quỳ chỉ huy đóng tập trung ở vùng này có thể là thành phố Bắc Ninh. Ở giữa hai điểm tập trung trên, quân Tống còn chiếm một số vị trí là các gò cao. Chờ thủy quân không thấy, bộ binh nhà Tống quyết định tấn công. Quân Tống đã tổ chức hai đợt tấn công lớn. Đợt thứ nhất đã chọc thủng được phòng tuyến của Đại Việt. Nhưng do tiến quân quá nhanh, lực lượng Tống thâm nhập tiên phong, chỉ khoảng hơn 1.000 quân, trở nên đơn độc. Và khi tiến đến vùng Sóc Sơn ngày nay thì bị quân Đại Việt vây đánh, phải rút lui, chịu tổn thất phần lớn. Đợt thứ hai, quân Tống đóng bè lớn để đưa quân sang bờ nam sông Như Nguyệt, nhưng đợt nào sang cũng bị tiêu diệt gần hết. Quân Tống sau hai đợt tấn công thất bại đành tiếp tục đợi thủy quân đến. Thời gian trôi qua như lưỡi dao sắc nhọn,
cứa vào tâm can của quân Tống. Phải chờ đợi trong sự im bặt tin tức, công không được, rút không xong, làm cho sĩ khí quân Tống giảm mạnh. Đã thế, trong một đêm vắng lặng như tờ, quân sĩ hai bên chợt nghe tiếng thơ vọng ra từ đền Trương tướng quân. Nam quốc sơn hà Nam đế cư, tiệt nhiên phân định tại thiên thư, như hà nghịch lỗ lai xâm phạm, nhữ đẳng hành khan thủ bại hư. Lời thơ vừa đanh thép, tuyên bố chủ quyền hùng hồn, vừa xoáy sâu hiện trạng thảm bại của quân Tống trước phòng tuyến Như Nguyệt. Bài thơ trở thành một vũ khí lợi hại, đánh bại ý chí chiến đấu của kẻ thù. Sau khoảng 2 tháng, nhận thấy quân Tống có dấu hiệu mệt mỏi, quân Đại Việt quyết định phản công. Ban đầu, quân Đại Việt tổ chức tấn công vào cánh của Quách Quỳ, song đã chịu thất bại. Hai quý tộc nhà Lý là Hoàng Trân và Chiêu Văn, chỉ huy đợt tấn công này đều thiệt mạng. Sau thất bại này và nhận thấy quân Tống đang tập trung chú ý vào mặt trận phía đông, quân Đại Việt liền tổ chức vượt sông đánh bất ngờ vào cánh quân phía tây của Triệu Tiết. Trận này, quân Đại Việt thắng lớn. Trong khi quân Tống rối loạn vì cánh phía tây bị tập kích, quân Đại Việt tiếp tục đổ bộ đánh vào cánh quân phía đông. Sau khi giành được thắng lợi quân sự tại phòng tuyến Như Nguyệt, Đại Việt chủ động nghị hòa với quân Tống để kết thúc binh đào. Sứ thần Kiều Văn Ứng cho Quách Quỳ biết là vua Lý sẽ sai sứ sang xin tạ tội vì đã kéo quân đánh Khâm Châu và Liêm Châu và xin tiếp tục nộp cống cho nhà Tống. Ông cũng bào chữa việc đánh Tống trước là do Từ Bá Tường xúi giục. Quách Quỳ rất mừng rỡ, nhận lời giảng hòa, nhưng vờ nói rằng ta không thể đạp đổ được Sào huyệt giặc, bắt được Càn Đức để báo mệnh triều đình. Tại trời vậy, thôi đành liều một thân ta để cứu hơn 10 vạn nhân mạng. Tháng 3 năm 1077, Quách Quỳ rút quân về nước. Quân Tống rút đến đâu, quân Đại Việt theo sau chiếm lại đến đó. Tống Sử chép về cuộc rút quân như sau. Quỳ muốn rút quân về, sợ giặc tập kích bèn bắt quân khởi hành ban đêm, hàng ngũ không được chỉnh tề, tình hình hỗn loạn, giày xéo lên nhau. Sau khi về nước, nhà Tống kiểm kê thiệt hại cuộc chiến, số dân phu đi hơn 20 vạn, trở về không được một nửa. Phí tổn chiến tranh được triều Tống ước tính hơn 5 triệu lạng vàng. Số quân lúc đi là hơn 10 vạn, lúc về chỉ còn gần 5 vạn, trong đó có quá nữa là thương binh. Quách Quỳ bị quy tội vì đã trì hoãn không chịu tiến binh, bị quản thúc tại gia ở Tây Kinh. Còn Triệu Tiết thì bị kết tội không lập tức dẹp giặc, giáng chức quan. Năm Mậu Ngọ 1078, vua Lý Nhân Tông mở cuộc giao hảo với nhà Tống. Sứ thần Đại Việt là Đào Tông Nguyên đưa 5 con voi đã thuần sang cống vua Tống và đi đòi lại những châu huyện ở miền Cao Bằng. Tống triều ưng thuận với điều kiện là nhà Lý phải trả lại cho nhà Tống những thường dân Tống ở các châu Khâm, Liêm, Ung bị quân Đại Việt bắt đem về nước năm 1075. Từ đó, Giang Sơn Đại Việt lại thái bình thịnh trị dưới thời Lý Nhân Tông. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe hết câu chuyện của chúng mình. Nếu bạn thấy video này hay, xin nhấn like, share và subscribe để Việt Sư Kể Lại có thêm động lực mang đến nhiều câu chuyện thú vị hơn. Xin chào và hẹn gặp lại!